Chuyện tình 5 năm của diễn viên Hữu Tín và bạn gái xinh như hot girl. Nam diễn viên Hữu Tín sinh năm 1987, hoạt động trong lĩnh vực diễn xuất, sở hữu vẻ ngoài nhỏ nhắn. Anh gây ấn tượng bởi những vai diễn hài hước, vui nhộn trong các bộ phim chiếu rạp. Ngoài hoạt động nghệ thuật, chuyện tình cảm của Hữu Tín và bạn gái Trúc Anh cũng được nhiều người hâm mộ quan tâm. Được biết, Hữu Tín và Trúc Anh quen nhau khi biểu diễn tại sân khấu kịch Hồng Vân. Đến nay, cả hai đã hẹn hò được 5 năm. Bạn gái của Hữu Tín được khán giả nhận xét có nét đẹp ngọt ngào, dễ thương, rất xứng đôi với nam diễn viên. Nữ diễn viên tâm sự tình yêu của cô dành cho Hữu Tín bắt đầu từ lòng ngưỡng mộ tài năng dù khi đó anh chưa nổi tiếng. Trong mắt Trúc Anh, bạn trai là diễn viên có thực lực, diễn hài duyên dáng. Cô tin một ngày nào đó anh sẽ thành công. Trúc Anh từng thừa nhận Hữu Tín giúp đỡ mình rất nhiều trong con đường nghệ thuật. Dù bận rộn với công việc nhưng anh vẫn thường xuyên dành thời gian để hướng dẫn bạn gái diễn xuất, dùng đài từ. Cũng từ đó, Trúc Anh phát triển thuận lợi hơn trong showbiz, đặc biệt là các dự án lồng tiếng. Cùng theo dõi Netbeat để cập nhật những tin tức mới nhất nhé!